Bởi vì anh ghen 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 mà, vì anh đang yêu em thôi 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 mà. Là anh đang ghen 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 mà, bởi vì anh đã quá yêu em, quá yêu em. Ghen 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 mà, vì anh đang yêu em thôi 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 mà. Là anh đang ghen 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 mà, bởi vì anh đã quá yêu em, quá yêu em. Giờ khi gặp anh ngồi thôi chẳng thể nào nên câu, tình người chỉ cắm cúi với chiếc smartphone. Người ngồi người Facebook giờ đang xì status. Oh baby, còn em thì sao? Đành thôi say cướp